Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series nghiên cứu Phật học. Trong 2 tập trước, chúng ta đã cùng nghe 2 vị học giả bàn về tái sinh và siêu hình học có vẻ sẽ hơi huyền bí, khó hiểu. Nhưng tập này gần gũi hơn khi ta sẽ nói về ý thức, về tâm và thân, về chính con người đang sống trong khoảnh khắc hiện tại. Câu hỏi đặt ra là: ý thức có phải chỉ là hoạt động của bộ não không? Nếu thân này tan rã, liệu còn gì có thể tiếp nối? Stephen chia sẻ rằng, trong thế kỷ hiện đại, nhiều nhà khoa học cho rằng ý thức là sản phẩm của bộ não. Khi não ngừng hoạt động, ý thức cũng chấm dứt. Nhưng ông tin rằng thực tại không đơn giản như vậy. Con người không chỉ là một cỗ máy sinh học. Ý thức không phải thứ lọc ra từ não bộ, mà nó hình thành trong mối tương tác giữa cơ thể, tâm trí, ngôn ngữ và thế giới xung quanh. Trong kinh, Đức Phật dạy rằng ý thức sinh khởi khi có căn trần xúc, tức là khi con mắt gặp hình sắc, tai gặp âm thanh, tâm gặp pháp trận. Nói cách khác, ý thức không tự tồn tại. Nó luôn là sản phẩm của sự gặp gỡ, duyên khởi và tương tác. Ông kết luận, như vậy, Phật Pháp và khoa học hiện đại thực ra đang gặp nhau. Cả hai đều thấy ý thức không nằm riêng rẽ trong một cái tôi, mà là tiến trình luôn sinh diệt, thay đổi, tùy duyên. Bhante Sujato đồng ý với Stephen ở điểm rằng ý thức không độc lập. Nhưng ông mở rộng thêm. Nếu đã thừa nhận rằng ý thức là một chuỗi duyên khởi, thì không có gì ngăn cản khả năng rằng chuỗi duyên ấy có thể tiếp nối sang một hình thức khác, sau khi thân xác này tan rã. Trong Phật giáo, tâm và thân là hai mặt của một tiến trình. Cái gọi là ta chỉ là dòng chảy liên tục của những điều kiện này. Nếu trong đời sống này tâm có thể chuyển biến theo duyên, thì khi thân hoại, tâm vẫn có thể khởi lên trong một duyên khác. Giống như một ngọn lửa được truyền từ cây nến này sang cây nến khác. Ngọn lửa sau không phải là ngọn lửa trước, nhưng cũng không thể nói là hoàn toàn khác. Vì vậy, tái sinh nếu hiểu đúng không phải là linh hồn đi đầu thai, mà là dòng năng lượng của tâm tiếp nối qua duyên khác. Nếu ta hiểu tái sinh như một quá trình của sự thay đổi, thì mọi khoảnh khắc trong đời này đã là một kiếp sống mới. Chúng ta tái sinh từng phút giây, trong từng ý nghĩ, từng hơi thở, từng lựa chọn. Đức Phật không dạy rằng có một tự ngã đi từ kiếp này sang kiếp khác. Ngài chỉ dạy rằng có nhân duyên nối tiếp nhau, và chính nhân duyên ấy tạo nên cảm giác ta đang sống, ta đang tồn tại. Một cách hiểu khác về vô ngã. Nhiều người sợ khái niệm vô ngã vì nghĩ rằng nó phủ nhận sự sống. Nhưng thật ra, vô ngã là sự mở ra. Khi ta không còn bám víu vào ý niệm tôi, thì ta thấy rõ mình chỉ là dòng chảy của thân tâm thế giới, đang vận hành cùng nhau. Không có cái gì gọi là linh hồn bất tử, nhưng cũng không có cái gì hoàn toàn mất đi. Mọi thứ chỉ chuyển hóa như nước thành hơi, như hạt giống nảy mầm thành cây. Như vậy, tâm và thân không tách rời, cũng không phải là một thứ tồn tại vĩnh viễn trong vũ trụ. Ý thức là dòng sông luôn chảy. Mỗi khoảnh khắc là một làn sóng sinh diệt. Và chính trong sự sinh diệt đó, ta có thể nhận ra sự tĩnh lặng của Niết Bàn, nơi không còn ai để tái sinh, cũng không còn gì để mất. Ở video tiếp theo, chúng ta sẽ tìm hiểu về Niết Bàn, không phải chấm dứt, cũng không phải khởi đầu. Nó là sự an tĩnh giữa hai đầu sinh diệt. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí tuệ Phật học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.